rau đang xanh tốt, mà chỉ sau một đêm đã bị sâu ăn trụi lá, rệp bu kín ngọn, ốc sên cắn nham nhở. Chắc ai trồng rau cũng từng gặp cảnh này. Nhưng nếu không muốn dùng thuốc hóa học, chúng ta vẫn có rất nhiều cách tự nhiên để kiểm soát sâu bệnh. Hôm nay, cô Ba sẽ chia sẻ 17 cách đơn giản, thân thiện với môi trường, giúp vườn rau ít sâu bệnh hơn. Những cách đầu tiên là để phòng ngừa, những cách phía sau là để xử lý khi sâu bệnh đã xuất hiện. Cách thứ nhất, trồng đúng mùa. Mỗi loại rau đều có mùa sinh trưởng tốt nhất. Khi trồng đúng mùa, cây lớn nhanh, khỏe, ít bị sâu bệnh tấn công hơn. Ví dụ như cải thìa, nếu chỉ nhìn nhiệt độ thì mùa xuân và mùa thu đều trồng được, nhưng trồng vào mùa xuân thường dễ bị sâu hơn, còn sang mùa thu thì ít sâu bệnh hơn nhiều. Dưa leo cũng vậy, có người than rằng dưa leo rất dễ bị rệp, nhưng nhiều khi nguyên nhân là trồng sai thời điểm. Nếu trồng dưa leo vào mùa hè, cây thường phát triển khỏe và ít gặp vấn đề hơn. Vì vậy, đến mùa nào thì trồng lại rau phù hợp với mùa đó. Tôn trọng quy luật tự nhiên chính là nguyên tắc quan trọng đầu tiên để hạn chế sâu bệnh. Cách thứ hai, giữ cho cây luôn khỏe. Sâu bệnh thường thích tấn công những cây yếu, cây còi cọc hoặc đang bị bệnh. Đây cũng là một quy luật rất tự nhiên. Cây càng khỏe thì khả năng chống chịu càng tốt. Muốn cây khỏe, trước hết đất phải khỏe. Trước khi trồng nên cải tạo đất cho tơi xốp, đủ dinh dưỡng. Trong quá trình cây phát triển, cần bón phân đúng lúc, tưới nước vừa đủ, không để cây bị thiếu chất hoặc thiếu nước quá lâu. Khi rau được cung cấp đủ dinh dưỡng, cây sẽ cứng cáp hơn, ít bị sâu bệnh hơn. Cách thứ ba, tạo môi trường vườn rau thông thoáng, sạch sẽ. Trước khi gieo trồng, nên xử lý lại khu vườn để đất và môi trường trồng rau được sạch hơn. Nếu đất quá chua, có thể rải một ít tro bếp để hỗ trợ khử khuẩn, đồng thời phơi đất dưới nắng để giảm bớt trứng sâu và mầm bệnh. Sau khi trồng rau, cần giữ cho vườn không quá ẩm thấp. Nhiều loại nấm bệnh và sâu hại rất thích môi trường ẩm ướt, trong khi đa số rau lại phát triển tốt hơn khi gốc đủ ẩm, nhưng không gian xung quanh khô thoáng. Vì vậy, nên tưới nước vào buổi sáng và tưới trực tiếp vào phần đất quanh gốc, hạn chế làm ướt lá quá nhiều. Trong quá trình cây lớn, nên tỉa bỏ những lá già ở sát gốc. Việc này giúp vườn rau thoáng khí, có ánh sáng lọt vào, từ đó giảm đáng kể sâu bệnh. Cách thứ tư, luân canh hợp lý. Luân canh nghĩa là không trồng mãi một loại rau ở cùng một vị trí qua nhiều vụ. Nếu năm nào cũng trồng một loại cây trên cùng một luống, sâu bệnh và mầm bệnh chuyên hại loại cây đó sẽ tích tụ trong đất ngày càng nhiều. Cách làm tốt hơn là thay đổi nhóm cây trồng. Ví dụ, chỗ đã trồng các loại bầu bí, dưa leo thì vụ sau có thể trồng bắp. Sau đó lại đổi sang cà chua hoặc nhóm rau khác. Chỗ đã trồng đậu thì vụ sau có thể chuyển sang trồng rau ăn lá. Khi các nhóm cây được thay đổi liên tục, sâu bệnh sẽ khó bùng phát mạnh. Đất cũng ít bị mất cân bằng dinh dưỡng hơn. Cách thứ năm, dùng luống cao hoặc thùng trồng cao. Nếu vườn nhà thường có nhiều ốc sên, sên trần hoặc cỏ dại, luống cao là một lựa chọn rất đáng thử. Khi trồng trên luống cao, khu vực trồng thường khô ráo và sạch hơn, sên ốc cũng khó bò vào hơn. Ngoài việc giảm sâu hại, luống cao còn giúp hạn chế cỏ dại, thoát nước tốt và rất tiện khi chăm sóc. Mình không phải cúi người quá nhiều, chỉ cần đứng cạnh luống là có thể tưới nước, tỉa lá, thu hoạch rất dễ dàng. Cách thứ 6, bắt sâu thủ công. Với những loại sâu có kích thước lớn như sâu xanh, sâu ăn lá, sên trần, ốc sên, cách nhanh nhất là bắt trực tiếp. Chỉ cần dùng tay hoặc một chiếc nhíp nhỏ là có thể loại bỏ chúng ngay. Với rệp mềm hoặc những loại côn trùng nhỏ bám trên lá, có thể dùng vòi nước xịt mạnh để rửa trôi. Nếu một vài chiếc lá bị rệp bám quá nhiều, tốt nhất nên ngắt bỏ luôn cả lá đó để tránh lây lan sang các phần khác của cây. Cách thứ 7, trồng cây đồng hành. Trồng xen một số loại rau, cây gia vị hoặc cây có mùi đặc biệt cũng là cách tự nhiên giúp hạn chế sâu bệnh. Ví dụ, cà chua vốn không quá dễ bị sâu,
lại có mùi đặc trưng nên có thể giúp những cây xung quanh ít bị côn trùng tấn công hơn. Tỏi cũng là một cây rất hữu ích trong vườn rau. Khi trồng vài cây tỏi xen trong luống, sâu hại thường giảm đi rõ rệt. Hành lá, hành poiro hoặc một số cây gia vị có mùi mạnh cũng có tác dụng tương tự. Khi bố trí vườn, đừng trồng từng loại quá đơn điệu. Hãy trồng xen các cây có khả năng xua đuổi côn trùng giữa những luống rau chính. Cách này đơn giản nhưng hiệu quả, đôi khi rất bất ngờ. Cách thứ 8, nuôi thả gia cầm nếu có điều kiện. Ở những khu vườn rộng, có thể thả gà hoặc vịt trong phạm vi phù hợp. Gà có thể ăn nhiều loại côn trùng và trứng sâu trong đất. Vịt cũng rất giỏi trong việc tìm và ăn sên, ốc. Điểm hay là chúng tự đi tìm sâu hại và xử lý giúp mình. Tuy nhiên, cần kiểm soát thời gian và khu vực thả, vì nếu thả tự do quá lâu, gà vịt cũng có thể bới đất hoặc làm hư cây non. Cách thứ 9, cắt đứt mối liên hệ giữa kiến và rệp. Muốn kiểm soát rệp, đôi khi không chỉ xử lý rệp mà phải xử lý cả kiến. Kiến thường bảo vệ rệp để lấy dịch ngọt. Nhờ vậy, rệp sinh sôi ngày càng nhiều và gây hại cây nặng hơn. Nếu thấy kiến bò lên thân cây, có thể bôi một lớp vật liệu dính như Vaseline ở đường kiến thường đi qua. Khi kiến không thể tiếp cận rệp, rệp sẽ dễ bị các thiên địch như bọ rùa tiêu diệt hơn. Nếu kiến quá nhiều, có thể dùng các biện pháp bẫy kiến an toàn để giảm số lượng kiến trong vườn. Khi kiểm soát được kiến, rệp cũng sẽ giảm theo. Cách thứ 10, dùng lưới và vật liệu che chắn. Lưới chống côn trùng là một cách rất hiệu quả để bảo vệ rau, nhất là vào mùa sâu bệnh nhiều. Cách làm rất đơn giản, dùng ống nhựa hoặc vật liệu nhẹ làm khung, sau đó phủ lưới chống côn trùng lên trên. Lớp lưới này giúp ngăn bướm, ruồi và nhiều loại côn trùng khác tiếp cận cây để đẻ trứng. Với cỏ dại, có thể dùng bạt phủ đất để hạn chế cỏ mọc, đồng thời ngăn một phần trứng sâu trong đất tiếp xúc với cây trồng. Với cây ăn quả, có thể dùng lưới chống chim. Nếu không che chắn, nhiều loại quả vừa chín đã bị chim ăn mất. Chỉ cần phủ lưới bao quanh tán cây là có thể bảo vệ trái tốt hơn. Cách thứ 11, thu hoạch đúng lúc. Quả chín thường tỏa ra mùi thơm và chính mùi đó dễ thu hút côn trùng. Vì vậy, với một số loại quả, có thể thu hoạch khi quả gần chín hoàn toàn, sau đó để chín tiếp trong nhà. Khi sâu hại không có nhiều thức ăn trong vườn, chúng sẽ giảm dần số lượng, trứng sâu cũng ít đi, áp lực sâu bệnh qua từng vụ sẽ nhẹ hơn. Thu hoạch kịp thời là việc nhỏ nhưng giúp giảm thiệt hại rất rõ. Cách thứ 12, dùng bẫy dính côn trùng. Trong vườn rau, có thể treo vài tấm bẫy dính màu vàng hoặc màu xanh để bắt các loại côn trùng bay. Cách này rẻ, dễ làm và không mất nhiều công chăm sóc. Chỉ cần treo bẫy lên, các loại ruồi nhỏ, bọ phấn trắng, sâu bay hoặc bướm nhỏ bay tới sẽ bị dính lại. Đôi khi chỉ cần bắt được một con bướm hại sâu, mình đã có thể giảm được rất nhiều sâu non xuất hiện sau đó. Cách thứ 13, dùng tro bếp và dầu nêm để phòng ngừa. Mỗi tháng có thể luân phiên dùng tro bếp và dầu nêm để phòng sâu bệnh. Tro bếp giúp bổ sung kali, làm cây cứng cáp hơn. Ngoài ra, tro bếp cũng có tác dụng hỗ trợ hạn chế một số loại sâu hại trong đất. Có thể rải một lớp tro mỏng quanh gốc hoặc dùng nước ngâm tro bếp để tưới quanh vùng rễ. Những vườn thường xuyên dùng tro bếp đúng cách thường ít chập sên và ốc hơn. Dầu nêm cũng là một nguyên liệu tự nhiên rất hữu ích. Khi dùng định kỳ với nồng độ phù hợp, dầu nêm có thể giúp hạn chế nhiều loại côn trùng gây hại trước khi chúng bùng phát mạnh. Cách thứ 14, dùng đất tảo cát. Nếu trong đất hoặc trên lá có nhiều sâu hại nhỏ, có thể dùng đất tảo cát rắc một lớp mỏng. Đây là một loại bột khoáng tự nhiên, các hạt rất nhỏ nhưng có cạnh sắc, có thể làm tổn thương lớp vỏ ngoài của côn trùng và khiến chúng bị tiêu diệt. Đất tảo cát có thể hỗ trợ kiểm soát rệp, bọ cánh cứng, sên, gián, rệp sáp và nhiều loại sâu hại khác. Khi dùng, nên rắc lúc trời khô ráo, sau mưa hoặc sau khi tưới nước nhiều, hiệu quả sẽ giảm và cần rắc lại nếu cần. Cách thứ 15,
Tự pha dung dịch dầu nêm để xử lý sâu bệnh. Một công thức đơn giản có thể dùng là 1 lít nước, 1 muỗng cà phê dầu nêm, 1 muỗng cà phê baking soda. Sau đó thêm 1 muỗng cà phê nước rửa chén không chứa chất tẩy mạnh. Lắc thật đều rồi cho vào bình xịt. Khi phun, cần xịt cả mặt trên và mặt dưới lá vì nhiều loại rệp, nhện đỏ và côn trùng nhỏ thường ẩn ở mặt dưới. Nếu thân cây cũng có sâu bệnh thì xịt luôn phần thân. Dung dịch này có thể hỗ trợ xử lý nhện đỏ, rệp, đồng thời giảm một số bệnh đi kèm như đốm đen, phấn trắng, nấm bồ hóng. Nhưng trước khi phun toàn bộ vườn, hãy thử trước trên vài lá. Sau vài tiếng, nếu lá không bị vàng, không bị xoăn, không có dấu hiệu cháy lá thì mới phun rộng hơn. Nếu thấy cây phản ứng mạnh, cần pha loãng thêm và tuyệt đối không phun vào lúc trời quá nóng hoặc khi nắng đang chiếu trực tiếp. Cách thứ 16. Chọn trồng những loại rau ít sâu bệnh. Nếu không có nhiều thời gian chăm sóc, hãy ưu tiên những loại rau dễ trồng và ít sâu bệnh hơn. Ví dụ như rau muống, mồng tơi, xà lách, tần ô, gừng, củ gừng đất hoặc một số loại rau gia vị. Những cây này thường phát triển khỏe, ít bị sâu tấn công nghiêm trọng, rất phù hợp cho người mới trồng rau hoặc những ai muốn có một khu vườn nhẹ công chăm sóc. Cách thứ 17. Trồng nhiều hơn một chút. Dù áp dụng nhiều cách, sâu bệnh vẫn khó biến mất hoàn toàn. Nhưng nếu vườn được chăm sóc tốt, phần lớn rau vẫn phát triển khỏe và lượng thu hoạch thường nhiều hơn nhu cầu sử dụng. Vì vậy, hãy trồng dư ra một chút. Nếu một vài lá bị sâu ăn hoặc một vài quả bị hư, mình cũng không cần quá lo lắng. Quan trọng là sâu bệnh được kiểm soát trong phạm vi chấp nhận được, không phá hỏng cả khu vườn. Tóm lại, muốn vườn rau ít sâu bệnh mà không dùng thuốc hóa học, hãy bắt đầu từ việc trồng đúng mùa, giữ cây khỏe, giữ vườn thông thoáng, luân canh hợp lý và dùng thêm các biện pháp tự nhiên khi cần. Khi hiểu được cách phòng và kiểm soát sâu bệnh, việc trồng rau sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Vườn rau sạch, cây khỏe, thu hoạch đều, đó chính là niềm vui lớn nhất của người làm vườn. Hôm nay mình chia sẻ đến đây thôi. Hẹn gặp lại mọi người trong video sau.